Xin kính chào quý vị. 9 tháng đầu năm nay, trong số các sản phẩm thủy sản xuất khẩu của Việt Nam, tôm mang về kim ngạch xuất khẩu cao nhất đạt 2,8 tỷ đô la, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu tôm sang các thị trường chính như Mỹ, EU, Trung Quốc đều ghi nhận tăng trưởng khả quan. 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ đạt 566 triệu đô la, tăng 9% so với cùng kỳ năm ngoái. Tại Mỹ, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ đã hạ lãi suất trong kỳ họp tháng 9 và kỳ vọng có thêm 2 đợt hạ lãi suất vào tháng 11 và tháng 12 sẽ góp phần thúc đẩy tiêu dùng do chi phí vay giảm, nhất là khi số lượng việc làm đang tăng. Điều này có lợi cho xuất khẩu hàng hóa sang thị trường này. Theo số liệu của Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, trên thị trường Mỹ trong tháng 8 năm 2024, xuất khẩu tôm Việt Nam ghi nhận tích cực hơn các đối thủ khác như Ấn Độ, Ecuador khi xuất khẩu tôm từ các nguồn cung này sang Mỹ đều giảm. Giá trung bình nhập khẩu tôm từ Việt Nam vào Mỹ ghi nhận tăng từ 4,59 đô trên pound vào tháng 7 năm 2024 lên 4,95 đô trên pound vào tháng 8 năm 2024. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc và Hồng Kông tăng 77% trong tháng 9. Lũy kế 9 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này tăng 29%, đạt 585 triệu đô la. Trung Quốc đang đưa ra nhiều giải pháp nhằm tăng chi tiêu tiêu dùng trong dân. Điều này hỗ trợ cho hoạt động nhập khẩu tôm vào thị trường này. 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU đạt trên 360 triệu đô la, tăng 15% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang EU chỉ giảm trong tháng 2 và 3. Xuất khẩu trong các tháng còn lại đều ghi nhận tăng trưởng hai con số. EU hiện là thị trường nhập khẩu tôm lớn thứ tư của Việt Nam, chiếm 13% tổng giá trị xuất khẩu tôm của Việt Nam đi các thị trường. Tại thị trường này, tôm Việt Nam phải cạnh tranh mạnh mẽ với các đối thủ nặng ký đến từ châu Á như Ấn Độ, Thái Lan và Mỹ Latin như Ecuador, Brazil. Điều này cho thấy tôm Việt Nam đang ngày càng khẳng định được chất lượng, đảm bảo được các yêu cầu cao tại thị trường EU. Năm 2024, tôm đông lạnh xuất khẩu vẫn bị tác động bởi xu hướng giá chưa phục hồi rõ rệt, cùng với áp lực giá bán cạnh tranh với tôm Ecuador và Ấn Độ. Tuy nhiên, tôm chế biến của Việt Nam vẫn có vị thế tốt ở các thị trường. Tính đến cuối tháng 9, xuất khẩu tôm chân trắng chế biến vẫn tăng gần 12%, trong khi xuất khẩu tôm chân trắng đông lạnh tăng nhẹ với mức 6%. Giá tôm nguyên liệu của Việt Nam đã ghi nhận tích cực hơn kể từ tháng 7 năm nay. Giá tôm chân trắng nguyên liệu các cỡ 50, 80, 100 con một cân tăng đều kể từ tháng 7 đến tháng 9. Giá trung bình tôm xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ và EU cũng ghi nhận tăng từ tháng 6. Giá xuất sang Trung Quốc, Nhật Bản cũng ghi nhận tăng nhẹ. Dự kiến giá tôm nguyên liệu vẫn sẽ tiếp tục khả quan trong quý 4. Tuy nhiên, có khả năng thiếu nguyên liệu cục bộ. Do đây là giai đoạn Trung Quốc sẽ tăng mua cho nhu cầu lễ Tết Nguyên đán và năm mới. Và doanh nghiệp cần nguồn nguyên liệu để đẩy mạnh sản xuất các đơn hàng cuối năm. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.